Đây là hoa của cây sen đất nha các bạn. Hoa này có màu rất là đỏ tươi nha. Cây sen đất thì nó có cái tên gọi khác là cây gừng tàu nha, hoặc là cây hoa dược vạn phúc. Cây hoa này thì cái sức sống của nó rất là mãnh liệt nha các bạn. Mình có thể trồng trên cát hoặc là trồng ở dưới đầm lầy cũng được. Cái hoa nó rất là cứng nè. Cây này thì khi xưa mình không có gặp ở Việt Nam nha. Cây này thì xuất xứ từ Thái Lan nha các bạn. Họ gừng nha các bạn, nhưng mà cái cây nó, cái thân của nó to hơn cây gừng nhiều. Từ cái nụ hoa cho đến cái bông hoa của nó thì nó có một màu đỏ tươi nha. Lá thì giống lá gừng, cái viền thì có viền tím. Cái thân nó rất là cao nha, đón chắc nó khoảng 2-3 mét vậy đó nghe các bạn. Cây này thì bông hoa của nó đa số là dùng để trưng bày hoặc là dùng để cúng.